Ít thấy người ta chan cái này vào. Đúng rồi, tại vì Dạ. là nó cũng rất là mắc, cũng đáng, cũng Dạ. mắc lắm. Nếu mà buôn bán là người ta phải tính toán lợi nhuận thì Dạ. là người ta phải suy nghĩ. Nhưng mà thường là nếu mà đúng về mì Quảng á là bắt buộc phải có củ nén là mới là đúng. Dạ. Sáng hôm nay sẽ không giống như sáng của ngày hôm qua. Hôm nay mình sẽ đi ăn món mới. Xin chào cả nhà. Gia Phú và Mèo rất vui được chào đón cô chú anh chị cùng tất cả các bạn đã đến với PM Food Travel. Hiện tại thì Phú đang ở ngay đường Lê Văn Thọ, từ chợ Hành Đông Tây vừa quẹo dùng tí xíu, đi khoảng chừng 7 căn thôi là sẽ đến được cái địa chỉ ngày hôm nay là số 8 Lê Văn Thọ, quận Gò Vấp, phường 11. Ngày hôm nay chúng ta sẽ thưởng thức một món ăn đặc trưng của Quảng Nam, đó là món mì Quảng. Và mì Quảng ở đây có tên là mì Quảng trộn cô Dương. Địa điểm này mình thấy khá là hấp dẫn, và đặc biệt nói chung là ở đây sẽ coi như là một món thành hai món. Tại vì ngoài những cái ngày bình thường thì chị bán món mì Quảng trộn, thì những cái ngày chay, một tháng có 4 ngày chay chị sẽ bán món mì Quảng chay nữa. Thì để mình hỏi, lát hồi mình sẽ vô hỏi thăm thêm, chia sẻ cho cả nhà. Còn bây giờ thì mời cả nhà chúng ta vào trong tìm hiểu nha. Ở đây nha, có điều là ở đây chỉ bán đa phần là mang đi, ngồi chỗ lại thì chỉ có một bàn ngồi thôi. Rồi, cả nhà đừng quên like, share cũng như ấn nút subscribe nha. Cảm ơn cả nhà rất là nhiều. Đây. Rồi cả nhà ơi, đây là quầy bé bé xinh xinh của chị Dương. Đó, 40 ngày 30, mùng 1, 14, 15 âm lịch là có món chay. Đây là quầy của chị. Rất là đơn giản. Rồi, giờ mình xem chị làm bán một phần mang về nha. Đây, chị có đang làm sẵn kìa. Rồi, chị làm lẹ lắm á. Đó. Trước mắt này cũng thấy có thịt nè, tôm, trứng cút, hành, đậu phộng. Wow. Phần chị Dương mới vừa bán là phần bao nhiêu chị Dương? Phần 20. 20. Wow. 20.000 hộp hồi nãy đó cả nhà. Rồi, chị Dương ơi, cho em hỏi là chị bán ở đây là được bao nhiêu năm rồi? Chị bán 3 năm. 3 năm. Em... Nói chung là 2 năm 8 tháng chứ chưa được. 2 năm 8 tháng. Em nghe giọng chị, nói chung là chị là người miền Trung đúng không dạ? Đúng rồi. Dạ, Đà Nẵng.
Dạ mà giọng chị giờ cũng là người Sài Gòn rồi. Đúng rồi, chị vào có chồng chị vào đây là chị vào Sài Gòn là năm 95. Dạ. Nhưng mà có chồng là năm 2000. Dạ. Mà trước đó chị bán gì mà sao bây giờ chị mới quyết định là... Hồi xưa là chị đi làm công ty. Dạ. Xong rồi cái chị nghỉ công ty đi coi hàng mà kiểu như là đi xa, đi Bình Dương, Bình Phước rồi này nọ đi xa. Đó là chị mới nghĩ vậy kêu đi chứ thôi giờ mình cho mướn nhà. Dạ. Thì mình bán là buổi sáng là hợp lý. Tại vì cứ là bán mang đi thôi chứ không có xô nồi chén chảo gì. Dạ. Tại vì tiện cái là mình làm sẵn như vậy là sáng người ta ghé vào người ta đi cái là nó nhanh. Dạ. Rồi chị mới chăm thêm sợi mì Quảng nè cả nhà. Cái này là gạo lứt đúng không chị? Đúng rồi. Cái màu này nó vừa ha. Bình thường em thấy có chỗ thì họ lại sử dụng cái màu nó sậm hơn. Đúng rồi, cái này là chị do nhà chị quen cho nên là chị đặt. Dạ. Chị là có mối mì Quảng. Cái này là đặt riêng nha, chứ không có giống như ở ngoài chị. Nhưng mà là cái này là ở ngoài chuyển vô hay sao? Không, ở đây. Ở đây. Nhưng mà cái là mình quen mối á, khách á. Dạ. Là mình quen cái cô mà bán chủ này nè, lò này nè. Dạ. Dầu nén phi Dầu lên. nén, đúng rồi, củ nén nè cả nhà. Có một lần em có ăn cái củ nén rồi. Dầu nén, đó, chị trộn thêm. Vì sao mình phải bỏ thêm cái này vô chị? Tại vì riêng mì Quảng á, đặc trưng của mì Quảng là phải có củ nén. Củ nén. Củ nén còn mấy hộp chị? Thì bình thường thì Phú thấy đi thì ít thấy người ta chan cái này vào. Đúng rồi, tại vì Dạ. là nó cũng rất là mắc, củ nén cũng Dạ. mắc lắm. Nếu mà buôn bán là người ta phải tính toán lợi nhuận thì Dạ. là người ta phải suy nghĩ. Nhưng mà thường là mì nếu mà đúng về mì Quảng á là bắt buộc phải có củ nén là mới là đúng. Dạ. Rồi đây nè cả nhà, đây là củ nén nè. Nhìn xa xa thì cả nhà có thể nhìn nó giống như hành phi vậy đó. Đây là dầu nén. Đó. Nó sẽ được đập, nó dập bể ra. Thì gia phả cho cái gen di truyền của nó thì nó thuộc dạng bộ hành tỏi. Cho nên nếu mà cả nhà nhìn cái củ này lúc mà chưa có làm thì nó sẽ giống như là cái củ hành mà dạng siêu mini vậy đó. Nó vừa giống tỏi mà vừa giống hành nữa. Bởi vì nó tên gọi nó là gọi là hành tâm. Ở ngoài Trung người ta gọi. Đó. Dầu nén. Đây thì nguyên liệu ở đây chỉ có đơn giản là tôm, thịt và trứng cút. Thịt này là mình đã xào rồi đúng không chị? Đúng rồi. Có cái nước sốt. Cái nước sốt xào với cái này là hai cái này khác nhau hay sao vậy? Nước sốt này á là từ nước từ thịt xào ra. Đó. Nấu riêng thêm cái kiểu của ở gia đình thì ở ngoài miền Trung là cũng có bán mì Quảng này. Dạ. Thế em được biết là thường là trong cái nước này là có nấu từ xương heo nữa đúng không chị? Đúng rồi. Nấu nước lèo. Có thêm nước xương với thịt hầm nhưng mà Dạ. cái đó là của người ta là nấu nước lèo á. Là dạ. người ta cần phải có cái lượng nước nhiều. Dạ. Còn cái này của chị cũng có thịt xương nhưng mà ít. Là ít hơn so với tại vì cái lượng nước này của chị là vừa đủ chan vô một vừa thấm. Dạ. Ở nhà có thể nhìn thấy cái miếng thịt của chị nó sẽ rất là thấm, nên cái màu nó sậm cái nước sốt đó cả nhà. Đây em xin phép chị nha. Nhìn kỹ nè. Không thấy hả? Gấp nó sợ thấy. Đây. Cái màu nó nâu nâu, nó thấm vào miếng thịt. Ở ngoài Quảng là cũng ăn nhiều không chị? Tại em thấy có một số chỗ thì họ bán có nhiều cái gia vị hơn. Tức là do người ta phối, em nghe nói có ớt này nọ rồi. Đây là hộp 20 đúng không chị? Cái gì con? Không bỏ tôm. Rồi. Đúng rồi. Hộp này là hộp 20. Không bỏ tôm thì sẽ được 2 trứng thêm thịt. Đúng rồi. Thì hộp 20 hồi nãy thì em thấy là coi như là 1 trứng, 1 tôm và thịt đúng không chị? Đúng rồi. Wow. 20.000. Đậu phộng thơm quá. Đây.
Đặc trưng của món này thì rau nằm ở dưới, rồi mì đồ ăn nằm ở trên. Cho nó khi mà mình chan nước vào là nó vừa đậm đà mà nó vừa thấm luôn cái cọng rau. Trong cái rau đó thì sẽ có cải con, diếp cá và húng lủi. Dạ, húng lủi. Với lại rau quét. Dạ. Mình coi như là em thấy là coi như là cái 4 ngày chay đó thì nó sẽ như thế nào chị? Về cái nguyên liệu á là cũng là mì Quảng đúng không chị? Nó cũng như vậy thôi, nhưng mà chị làm nước mắm chay, nước xương chay, Dạ. riêng. Dạ. Xong rồi có thêm sườn non chay. Sườn non chay. Có tôm chay không chị? Sườn non chay á chị ướp gia vị xong rồi chị chiên lên. Dạ. Vậy là xem như là chỉ là có sườn non. Rồi có cái nào thế trứng cút và thịt không chị? Hay là chỉ sườn non không? Sườn không, chỉ có sườn, tại vì chay thì không có làm được trứng cút em. Dạ, ý em là làm non. kiểu chay á, em tưởng có làm được kiểu chay đó luôn. Rồi, chan luôn đúng không? Dạ, cái này 30.000 đúng không chị? Đúng rồi. Chị chan một nồi nước sốt rồi chị chan nước mắm. Thì có một điều ở đây là cái đó mình sử dụng hành sống đúng không chị? Đúng rồi, nhưng mà nó vô đây là nó sẽ chín nha em. Tại vì khi mà chị chan có cái nước này là có dầu thôi, chị trộn lên là nó thành nó từng nó chín. Một mặn em. Dạ. Dạ. Rồi. Đó, 30.000. Làm thêm một con tôm, một trứng cút. Rồi, đây nè cả nhà. Thì đây là một cái tô 30.000. Thì nếu mà ai mà không ăn tôm hay ăn như thế nào có thể nói chị sẽ bán theo tùy mức giá đó, từ 20, 25, 30.000 cho cả nhà, đúng theo khẩu vị luôn. Chị ơi, chị coi như là bán là chính xác là mấy giờ sáng chị bán chị? 5 giờ là chị đã ngồi đây chị bán. Wow, 5 giờ chị bán tới mấy giờ? Bán tới 9 giờ. Chỉ có buổi sáng thôi? Chỉ có buổi sáng thôi. Chị có bán trên app không? Có. App gì? Bamin với là Rap. Bamin với Rap là bấm là mì Quảng Cô Dương. Mì Quảng trộn Cô Dương. Xong chị bán tới 20 giờ 30. Cái trên app là bán tới tối 8 giờ 30 luôn. Có nghĩa là khi mà chị về ở đây rồi là chị đồ chị chuẩn bị sẵn ở đây đó. Khi nào người ta cần người ta gọi vậy là chị làm. Thấy mình hấp dẫn quá trời. Chị không dự định là mình bán có thêm bàn ghế nhiều cho mọi người ngồi ăn hả chị? Lúc đầu là chị cũng nghĩ rằng là mình đi làm mình cũng một ngày công, mình ở nhà mình buôn bán mình cũng kiếm một ngày công rất là không có suy nghĩ nhiều. Dạ. Cứ nghĩ là làm sao mình cho nó sắp xếp công việc nữa, còn cả buổi chiều mà mình còn phải làm những cái việc khác nữa. Với là chuẩn bị đồ cho là ngày mai bán mà. Dạ. Cả một vấn đề chứ. Rồi thì bây giờ nếu mà cả nhà có mua về thì cả nhà nhớ nói chị note vô ghi bỏ thêm nè, tại ăn cái này phải có cái này phải đúng điệu. Tương ớt, cá ớt xay. Dạ. Cái trái ớt xanh như vậy nè để ăn kèm mì Quảng nó mới ngon. Còn cái ớt xay này thì chắc là em nghĩ là chị đâu có pha vô trong ai xin không được. Chị không pha, khi nào người ta yêu cầu mình mới bỏ vào. Dạ. Có người ăn được người không. Dạ. Cái này là đâu có để riêng bịch được. Nói chung là ai ngồi tại chỗ ăn thì mới được cái ớt sơ xay này. Yêu cầu thì vẫn múc bỏ vào. Dạ. Nói chung là ăn tại chỗ mới có. Đó, rồi ớt tương xay có gia vị đặc biệt thơm ngon. Là cả nhà nha. Rồi mua, nếu mà mua trên app nhớ note nha, nếu mà ai thích hãng này. Rồi. Rồi, tới giờ ăn rồi cả nhà ơi. Thì bây giờ chia sẻ lại thông tin cho cả nhà nha. Chị bán từ 5 giờ đến khoảng 9 giờ sáng thì chị sẽ dọn vô, và sau đó là chị bán online đến 8 giờ rưỡi tối. Cả nhà có thể đặt qua app để thưởng thức món mì Quảng này nha. Rồi ngoài ra 4 ngày, mỗi một tháng 4 ngày chị sẽ có bán món này là món chay. Thì cái giờ bán thì cũng giống như vậy. Rồi thì bây giờ chắc là Gia Phú Nhà Mèo sẽ mời cả nhà, cô chú anh chị cùng tất cả các bạn thưởng thức món mì Quảng. Thật sự là cái món mì Quảng này á cũng là một cái món mà gọi là cái món mà khó khăn cho mình á. Tại vì mình quay món mì Quảng rồi mình thấy là có nhiều bạn cứ nói là không giống mì Quảng, cái này nó chưa có đúng đâu. Người thì lại nói đúng rồi, mình cũng đi ăn ở ngoài Quảng rồi mình không hiểu là như thế nào mới gọi là đúng món mì Quảng đây. Thôi bây giờ chúng ta ăn thôi. Rồi đây, ăn tại chỗ tuy chỉ có một bàn thôi mà mình thấy là chị chuẩn bị cũng rất là kỹ lưỡng, và cái cách làm này cũng rất là tỉ mỉ. Trước khi ăn thì mình nói tiếp vấn đề giống và khác nha. Thật ra thì đối với Phú nghĩ á,
không phải là nó khác hay là giống gì đâu, có thể là do ở một địa phương chỗ đó hoặc là do ở một cái vùng đó cái cách làm họ như vậy thì cho nên nó sẽ có thay đổi, nhưng mà về cái gọi là cái công thức chung về cơ bản của cái món này thì nó vẫn giống nhau đó, theo Phú nghĩ là như vậy. Rồi trộn lên, mì Quảng mà phải trộn. Đây là sợi gạo lứt, sợi mì Quảng từ gạo xay mịn ra. Rau ăn kèm thường là rau cải con. Dạ rồi, cảm ơn anh. Trời ơi, anh dễ thương quá hai anh chị. Đó, trộn khéo khéo nó rớt. Đây, đảo qua đây, thịt lên ra đây. Dạ. Đó, này. Thơm. Cái sợi mì Quảng này của chị á, nó sẽ cảm giác ăn nó rất là đặc, nó giòn, nó giòn chút xíu. Loại cả nhà có bí. Do có trộn hồi nãy, có trộn cái dầu nén đó cả nhà, cho nên ăn nó sẽ thơm. Tại vì cái củ nén đó, nó sẽ có cái vị mùi hăng, nhưng mà cái hăng của nó không có như cái củ hành bình thường. Nè, đây ăn với rau mới ngon. Thì nói chung đặc trưng của cái món này là ăn với những cái rau về, rau sống như vậy, không có trùng. Nhưng mà yên tâm là đối với những loại rau này để ăn thì luôn phải đảm bảo sạch. Thì ăn chung với cái món này tạo lên nhiều tầng hương vị từ diếp cá và cải con. Cái sốt chị trộn thấm vừa phải luôn á. Thịt. Mình ăn thịt nha. Không hề bị mặn luôn, nó thấm vừa đủ, nó đều cái miếng thịt đó. Cái này ăn kèm ớt rồi cả nhà, ớt xanh nha, ớt xanh mới đúng. Gì vậy? Dầm vô hả? Không dầm vô gì, cầm cắn ghê, biết ăn ớt luôn. Ăn chưa? Đúng rồi. Ghê. Nói rồi bọn. Nó chưa đổi màu rồi. Chưa. Ăn được nha, ớt đỏ chưa dám cắn cái ớt đỏ kiểu vậy. Múc lên cho coi. Dạ. Chị thấy mày ăn cay chưa, đủ chị cho thêm. Chưa, từ từ. Dạ, từ từ để em chan vô, để em ăn xong cái này em chan thêm vô cho mọi người xem. Đó, đây cái củ nén hồi nãy mình chia sẻ thêm về cái củ nén ha. Cái củ nén nó lợi hại lắm đó cả nhà, tại vì á nó nói chung là nó có thể giúp khử mùi được một số cái món ăn như là lương hay là này nọ nè, và đặc biệt là về bây giờ chuyển qua gọi là cái gì, tư vấn sức khỏe. Nó có tác dụng chữa bệnh rất là tốt luôn, phải nói là chữa là từ trong ra ngoài, từ ngoài vô trong luôn á. Cả nhà có thể search cái công dụng của củ nén thì cả nhà sẽ thấy được rất là nhiều công dụng từ cái củ đó. Quá. Sa tế ghê. Mang để nếm thử. Đo chứ đã. Ghê đấy. Dạo này bạn tôi ghê đấy. Cái này đã xào cái gia vị cho nên nó sẽ bị ớt và nó có vị ngọt của gia vị nữa. Xong rồi đổi màu.
Rồi, đó, chín bỏ rồi. nhiêu đây được á. Cay á, bỏ nhiều không được đâu. Ai mà ăn kiểu gì chứ. Trời ơi. Lần đầu tiên có vụ thử ớt. Đó. Mày thích cái củ nén quá cho nên phải chia sẻ thêm với cả nhà. Ở ngoài chung á, thậm chí cái củ nén làm chè luôn á cả nhà. Chè với đường á, ăn nó để giải cảm á. Bỏ thêm đen nhá. Bỏ thêm đen. Không, cái này có cay ăn ngon không? Nó có vị ngọt á, với sa tế á, nên cả nhà nhớ kêu bỏ này vô nha, nếu mà ai thích cay. Nãy mặc dù chị có chan cái mắm chua ngọt vô, nhưng mà mình ăn chúng ta sẽ vẫn cảm nhận được cái đậm vị nét của cái sốt thịt. Cái mắm chua ngọt chỉ làm gia tăng thêm cái hương vị thôi. Tôm ha. Đây. Tôm. Làm miếng lột vỏ mình ăn vỏ luôn nha. Có cơm canxi. À, vỏ to không có canxi. À, cái thịt này chị xào nó săn, cái thịt nó săn nhai á, nó sột. Ok, ngon. Đó. Xong rồi cả nhà ơi, thật sự thích quá, bữa nay ăn mì Quảng thích thiệt. Em nói thiệt cái gì là em thích thiệt món mì Quảng của chị. Lâu thèm là phải đặt cho náp thôi. Tại thật sự nói với cả nhà là mặc dù chị để 20, 25, 30 ngàn, nhưng mà nãy chị chia sẻ là 15 ngàn chị vẫn bán để cho những người dân lao động có thể thưởng thức được cái món này. Thì 15 ngàn thì chị sẽ bỏ thịt và trứng cút. Cho nên nếu mà ai mà buổi sáng đi ngang qua con đường này thì lỡ mà chúng ta sáng không ăn nhiều, mua phần 15 chị cũng có thể bán cả nhà. Và nhớ là nếu mà ai muốn ăn thử thì đặt qua app. Lưu ý khi mà đặt thì ai mà ăn cay thì nhớ nói chị để chị bỏ cái sa tế cay đó vào, ăn nó sẽ đậm đà hơn, nó cay thơm hơn. Như cả nhà nãy có thấy thì và lúc mà chan nước sốt đó, nếu mà ai mà khẩu vị mà đậm vị hơn thì cũng có thể nói chị để chị chan nhiều cái nước sốt hơn một tí. Như cái phần nãy Phú ăn là nói chung là chị chan rất là đều tay, nó vừa đủ thấm hết tất cả các nguyên liệu luôn, nó sẽ không có đọng nước ở dưới phần quá nhiều. Và cái điều quan trọng là hương vị chị làm rất là hài hòa, ăn không có bị mặn hay là ngọt, khiến nó khiến mình muốn ăn hoài. Đó là những cái chia sẻ của mình. Rồi những cái thịt hay là những cái tôm được chuẩn bị rất là kỹ, tươi, thấm vị. Rồi thôi, đó là những chia sẻ rất là, nói chung là thực tế nãy giờ Phú những gì đã trải nghiệm. Còn ai đã ăn ở đây hoặc là sau khi xem clip này ăn, nhớ cho Phú bình luận nha. Rồi, cảm ơn cả nhà rất là nhiều. Đừng quên một món ăn ngon sẽ ngon hơn nếu chúng ta thưởng thức cùng người thân, bạn bè và chia sẻ nó với tất cả mọi người. Xin chào và hẹn gặp lại cả nhà những clip hấp dẫn kế tiếp. Cảm ơn chị.